Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Thanh Mây, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Kính thưa quý vị, một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Thaco Industry được Chủ tịch Hội đồng Quản trị chỉ đạo vào đầu năm 2023, đó là xuất khẩu 15.000 sơ mi rơ moc, sản phẩm chủ lực của Thaco Industry, sang các nước như Mỹ, Canada, Mexico, Nhật Bản. Và trong thời gian qua, không chỉ sơ mi rơ moc, nhiều sản phẩm cơ khí và công nghiệp hỗ trợ của tập đoàn đã và đang được xuất khẩu nhiều sang thị trường nước ngoài, đưa sản phẩm Việt Nam ngày càng tiến sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu. Trong tập Thaco Podcast ngày hôm nay, ông Đỗ Minh Tâm, Tổng Giám đốc Thaco Industry sẽ có những chia sẻ chi tiết hơn về năng lực sản xuất của Thaco trong lĩnh vực cơ khí và công nghiệp hỗ trợ, cũng như là những câu chuyện xoay quanh về việc xuất khẩu sản phẩm cơ khí của Việt Nam sang các thị trường lớn trên thế giới. Trước khi đến với phần trao đổi hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Sôi động tour du lịch kỳ nghỉ lễ Quốc khánh. Các công ty du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ đặt chỗ các tour trong nước đạt hơn 65% vào một tuần trước lễ Quốc khánh. Tour xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đi phía Bắc có giá khoảng 10 triệu đồng, cung đường miền Trung có giá từ 3 đến 9 triệu đồng. Tại phía Nam, tour đến Phú Quốc có giá trung bình khoảng 7 triệu đồng. Các công ty du lịch đánh giá sức mua năm nay khá tốt và khách có xu hướng đặt sớm trước khoảng 3 tháng, giúp công ty thuận tiện triển khai chương trình kích cầu phù hợp. Doanh số bán hàng toàn thị trường ô tô tháng 7 tăng 4%. Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA, trong tháng 7 năm 2023, doanh số bán hàng của toàn thị trường ô tô đạt 24.687 xe, tăng 4% so với tháng 6 năm 2023. Tuy nhiên, con số này vẫn giảm 18% so với tháng 7 năm 2022. Doanh số bán hàng của toàn thị trường bao gồm hơn 19.000 xe du lịch, gần 5.400 xe thương mại và 148 xe chuyên dụng. Doanh số xe du lịch tăng 11%, xe thương mại giảm 16% và xe chuyên dụng tăng 21% so với tháng trước. 6 nhóm hàng xuất khẩu tỷ USD vào tháng 7 năm 2023. Theo Tổng cục Hải quan, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước trong tháng 7 đạt hơn 57 tỷ USD, tăng 2,3% so với tháng trước. Lũy kế trong 7 tháng năm 2023, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt hơn 374 tỷ USD, giảm mạnh 13,8%, tương ứng giảm hơn 60 tỷ USD so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, 6 nhóm hàng xuất khẩu đạt trên 1 tỷ USD. Cụ thể là nhóm hàng điện thoại các loại linh kiện, máy vi tính, sản phẩm điện tử, máy móc, thiết bị, dụng cụ và phụ tùng khác, dệt may, giày dép các loại, gỗ và sản phẩm gỗ. Vừa rồi là phần điểm tin và ngay sau đây, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập podcast ngày hôm nay. Chị Phan Thị Lựu thuộc Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco Chu Lai sẽ tiếp nối chương trình với cuộc trò chuyện cùng Tổng Giám đốc Thaco Industry tại Chu Lai, Quảng Nam. Xin kính mời ạ. Trân trọng kính chào anh Đỗ Minh Tâm, Tổng Giám đốc Thaco Industry. Chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian tham gia chia sẻ tại chương trình podcast ngày hôm nay với chủ đề Thaco Industry tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu. Trân trọng kính chào quý lãnh đạo và toàn thể cán bộ nhân viên đang theo dõi chuyên mục Thaco Podcast ngày hôm nay. Thưa anh Đỗ Minh Tâm, cuối năm 2022 thì Thaco đã công bố thành lập công ty tập đoàn công nghiệp Trường Hải Thaco Industry và khánh thành trung tâm cơ khí quy mô hàng đầu Việt Nam. Anh có thể chia sẻ về quy mô và năng lực sản xuất hiện tại của Thaco Industry như thế nào không ạ? Từ mục tiêu ban đầu là gia tăng tỷ lệ nội địa hóa cho ô tô, cho đến nay Thaco Industry đã phát triển trở thành tập đoàn thành viên của Thaco hoạt động trong lĩnh vực cơ khí chế tạo và công nghiệp hỗ trợ. Tập đoàn sản xuất kinh doanh theo chuỗi giá trị từ nghiên cứu phát triển sản phẩm, gia công chế tạo, lắp đặt, chuyển giao vận hành và bảo trì thông qua các hình thức tự sản xuất, liên kết liên doanh với các doanh nghiệp trong và nước ngoài. Tại khu công nghiệp Thaco Chu Lai thì Thaco Industry đang sở hữu một trung tâm R&D, cùng với đó là 21 cái công ty được trải dài trên 252 ha
với tổng vốn đầu tư là hơn 850 triệu đô la. Trong đó, trung tâm R&D có tổng vốn đầu tư hơn 200 triệu đô la, bao gồm trung tâm thiết kế và sáng tạo, trung tâm thí nghiệm, xưởng mẫu với hệ thống trang bị công nghệ tiên tiến và các phần mềm thiết kế tính toán mô phỏng, cùng đội ngũ hơn 1.000 chuyên gia và các kỹ sư R&D giàu kinh nghiệm. Trung tâm có chức năng nghiên cứu và phát triển sản phẩm theo yêu cầu riêng biệt của khách hàng và cung cấp các dịch vụ thiết kế, tư vấn giải pháp công nghiệp, cùng với đó là các hoạt động trong lĩnh vực thí nghiệm, thử nghiệm và kiểm nghiệm sản phẩm. Cùng với đó là 21 nhà máy sản xuất cơ khí và công nghiệp hỗ trợ được trang bị hệ thống dây chuyền hiện đại, khép kín và mang tính tự động hóa cao. Tập đoàn còn chủ động về sản xuất khuôn mẫu, sản xuất theo quy trình khép kín từ gia công tạo phôi, hàn, sơn, xử lý bề mặt, lắp ráp. Để đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và xuất khẩu, Thaco Industries đầu tư đổi mới công nghệ, nâng cao năng lực sản xuất và đang phát triển cái mô hình all-in-one, tức là cung cấp trọn gói từ nghiên cứu thiết kế, sản xuất sản phẩm, tư vấn giải pháp cho các doanh nghiệp. Các sản phẩm chính của tập đoàn gồm nguyên vật liệu và gia công cơ khí, các sản phẩm về semi-remote, các sản phẩm về kết cấu thép và hệ thống MEB phòng cháy chữa cháy, thiết bị chuyên dụng, linh kiện phụ tùng ô tô và ngồi ngành ô tô. Các sản phẩm được sản xuất trên dây chuyền công nghệ hiện đại, các tiêu chuẩn kiểm tra theo đúng các cái yêu cầu của các cái nhà cung cấp cũng như các cái tiêu chuẩn thuộc hệ thống quản lý chất lượng, đáp ứng các yêu cầu riêng biệt của khách hàng. Trong thời gian tới, Thaco Industries tiếp tục đầu tư đổi mới công nghệ và mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh tại Chu Lai, Quảng Nam. Trong đó tập trung các lĩnh vực gia công cơ khí chính xác, các sản phẩm điện, điện tử, robot công nghiệp, các máy móc thiết bị, dây chuyền sản xuất tự động hóa và số hóa. Cùng với đó là phát triển thêm những cái lĩnh vực sản phẩm mới liên quan đến cái cao su kỹ thuật. Vâng, xin cảm ơn anh và xin anh cho biết là bên cạnh semi-remote thì hiện nay Thaco Industries có những sản phẩm xuất khẩu chủ lực gì và sang những thị trường nào ạ? Hiện nay thì semi-remote là một trong những cái sản phẩm chủ lực của Thaco Industries. Chúng tôi cũng đã mở rộng cái thị trường ban đầu là tại thị trường Mỹ và cho đến hôm nay thì cái sản phẩm semi-remote cũng đã được xuất sang Canada, Mexico, Nhật Bản, Úc. Và năm 2022 chúng tôi đã xuất khẩu hơn 11.300 semi-remote và mang về doanh thu hơn 141 triệu đô la. Cùng với semi-remote, Thaco Industries đã xuất khẩu đa dạng sản phẩm đến nhiều thị trường, có yêu cầu cao về hệ thống quản lý chất lượng. Về cơ khí, các sản phẩm gồm băng chuyền, băng tải, linh kiện thiết bị nông nghiệp, linh kiện cơ khí, thiết bị công nghiệp phục vụ cho ngành khai khoáng, thiết bị dân dụng và đã xuất khẩu sang một số thị trường tại châu Âu gồm có là Thụy Điển, Phần Lan, các thị trường khác như là Mỹ, Úc. Về linh kiện phụ tùng đã xuất khẩu áo ghế ô tô, nhíp, cản xe du lịch, thùng xe các loại, thân vỏ ô tô du lịch, các thiết bị cần cẩu sang các thị trường trọng điểm tại Bắc Mỹ, Bắc Âu, Úc, Hàn Quốc, Nhật Bản và Malaysia. Vâng, thưa anh, một trong những khó khăn của ngành cơ khí là rào cản gia nhập thị trường. Là người điều hành Thaco Industries, anh có thể chia sẻ về những khó khăn và thuận lợi trong quá trình mở rộng thị trường và hợp tác xuất khẩu, nhất là với những thị trường khó tính như là Hoa Kỳ, châu Âu như thế nào không ạ? Chúng ta phải nhận định và luôn đánh giá là cơ khí có một cái vai trò quan trọng, đó là ngành công nghiệp xương sống của bất kỳ một nền kinh tế nào và trong đó có Việt Nam chúng ta. Và cái cơ hội tiềm năng của lĩnh vực này là rất lớn, đặc biệt trong bối cảnh hội nhập khu vực quốc tế hiện nay. Ngành cơ khí Việt Nam có nhiều cơ hội để mở rộng thị trường và hợp tác xuất khẩu. Thì hiện nay thì xu hướng của các nước châu Âu, châu Mỹ là dịch chuyển chuỗi cung ứng ra khỏi Trung Quốc, cùng với xu hướng dịch chuyển sản xuất cơ khí và công nghiệp hỗ trợ từ các nước phát triển sang khu vực ASEAN. Thì trong đó có Việt Nam thì tạo điều kiện để doanh nghiệp Việt tham gia trong chuỗi giá trị toàn cầu. Thì trong đó thì có Thaco Industries. Bên cạnh đó lợi thế từ các hiệp định thương mại tự do FTI giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam được giảm thuế suất khi tham gia vào các thị trường lớn. Hiện nay Liên minh châu Âu EU có nhu cầu rất lớn về các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ, nhất là các loại linh kiện phụ tùng bằng kim loại. Và hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA mở ra nhiều cơ hội xuất khẩu cho linh kiện kim loại. Đã có nhiều khách hàng từ châu Âu tìm kiếm phát triển nhờ cung ứng tại Việt Nam
và cũng đã trực tiếp làm việc với Thaco Industries. Tuy nhiên thì để hợp tác xuất khẩu, nhất là những thị trường khó tính như Hoa Kỳ, châu Âu, các doanh nghiệp cơ khí Việt Nam cũng gặp không ít khó khăn. Thứ nhất, hầu hết các doanh nghiệp cơ khí trong nước có quy mô nhỏ, khả năng sản xuất những sản phẩm có hàm lượng công nghệ cao, từ thí nghiệm vật liệu, phát triển bản vẽ thiết kế còn nhiều hạn chế. Chất lượng sản phẩm chưa đáp ứng các tiêu chuẩn thị trường trong nước và xuất khẩu, bị ràng buộc bởi các hệ thống quản lý chất lượng như là ISO 9001, AATF 16949 và các tiêu chuẩn về nguyên vật liệu, nên không đủ năng lực cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài. Thứ hai là nguồn nhân lực cơ khí nhìn chung còn thiếu và yếu cả về số lượng lẫn chất lượng. Số thợ cơ khí có tay nghề cao còn hạn chế, lực lượng nghiên cứu, thiết kế có năng lực và trình độ cao, khó đáp ứng các yêu cầu các công trình dự án về thiết bị cơ khí đồng bộ. Thứ ba là nguyên vật liệu cho ngành cơ khí hiện nay chủ yếu là sắt thép và các loại kim loại màu. Tuy nhiên thì trong nước chưa sản xuất được và hầu hết phải nhập khẩu. Thứ tư là vai trò của các hiệp hội ngành nghề chưa phát huy hiệu quả, chưa thu hút được sự tham gia của các doanh nghiệp cơ khí và đặc biệt là chưa có sự liên kết chặt chẽ giữa các doanh nghiệp thành viên với nhau. Đây là khó khăn chung của doanh nghiệp cơ khí hiện nay. Để giải quyết bài toán này thì Thaco Industries đã tập trung đầu tư các công nghệ, máy móc thiết bị hiện đại, mang tính tự động hóa cao, gia tăng năng lực sản xuất và đặc biệt là chú trọng nghiên cứu và phát triển đa dạng các sản phẩm thông qua tăng cường đào tạo, nâng cao năng lực cho đội ngũ kỹ sư R&D, trang bị các phần mềm thiết kế, thử nghiệm chuyên dụng và ứng dụng các công nghệ mới đột phá nhằm mang đến các sản phẩm dịch vụ với chất lượng nhất. Song song đó, tập đoàn đẩy mạnh nghiên cứu thị trường, tăng cường liên kết, hợp tác với đối tác sản xuất và xuất khẩu sản phẩm. Thì hiện nay Thaco Industries đã từng bước làm chủ công nghệ, không chỉ gia công theo yêu cầu mà còn cung cấp các sản phẩm hoàn thiện với hàm lượng công nghệ cao và giải pháp trọn gói phục vụ đa lĩnh vực, cung ứng cho các thị trường trong nước và xuất khẩu. Thưa anh, để đáp ứng cái chiến lược phát triển thì cùng với quy mô và công nghệ, việc phát triển nhân sự có trình độ khoa học công nghệ cao, người lao động có tri thức, tay nghề, tính kỷ luật cũng là một trong những yêu cầu quan trọng trong lĩnh vực cơ khí. Xin anh cho biết là công tác tuyển dụng, đào tạo và phát triển nhân sự của Thaco Industries được thực hiện như thế nào để đáp ứng sự phát triển của tập đoàn ạ? Xây dựng và phát triển nguồn nhân lực là nhiệm vụ hàng đầu nhằm hình thành lực lượng nhân sự công nghiệp thế hệ mới với các đặc tính sáng tạo, kỹ thuật và kỷ luật, tận tâm cống hiến, có năng lực chuyên môn, năng lực quản trị, đáp ứng chiến lược phát triển bền vững của tập đoàn. Và để đạt được mục tiêu trên, tập đoàn chú trọng thực hiện song song hai nhiệm vụ, đó là tuyển dụng và đào tạo nhân lực. Để thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao, Thaco Industries liên kết hợp tác với nhiều trường đại học trong đào tạo nâng cao kỹ năng nghề nghiệp, kiến thức quản trị cho sinh viên, đáp ứng tiêu chuẩn tuyển dụng của tập đoàn và thị trường lao động. Tiếp nhận và đào tạo sinh viên thực tập tại các nhà máy, đồng hành với các hoạt động khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, tham gia vào ngày hội việc làm, tham dự các buổi bảo vệ khóa luận tốt nghiệp tại các trường đại học để phỏng vấn trực tiếp, tuyển dụng sinh viên vào làm việc. Thì hiện nay tập đoàn đẩy mạnh tuyển dụng nhân sự tốt nghiệp đại học nhiều nhóm ngành, đặc biệt là lĩnh vực kỹ thuật với các chuyên ngành như công nghệ kỹ thuật cơ khí, chế tạo máy, công nghệ kỹ thuật cơ điện tử, điều khiển và tự động hóa. Song song đó thì chúng tôi cũng đẩy mạnh đào tạo nâng cao năng lực quản trị, chuyên môn nghiệp vụ và đa kỹ năng theo hướng chuyên sâu cho đội ngũ nhân sự hiện hữu, đặc biệt là nhân sự lãnh đạo, quản lý, kỹ thuật công nghệ và kỹ sư R&D. Từ đầu năm 2003 đến nay, tập đoàn đã tổ chức hàng trăm khóa đào tạo tập trung vào các công nghệ mới, phương pháp thiết kế và quản trị kỹ thuật, các kỹ năng làm việc với đa dạng hình thức đào tạo. Qua đó, nhân sự đã tiếp cận được với công nghệ mới, nâng cao được năng lực vận hành máy móc, thành thạo với các kỹ thuật mới trong sản xuất cơ khí và công nghiệp hỗ trợ, gia tăng năng suất lao động, giảm thiểu lãng phí và sai sót, góp phần nâng cao hoạt động sản xuất kinh doanh. Trân trọng cảm ơn anh Đỗ Minh Tâm với những chia sẻ vừa rồi. Một lần nữa xin cảm ơn anh đã dành thời gian tham gia chương trình. Kính chúc anh thật nhiều niềm vui, sức khỏe và hạnh phúc trong cuộc sống. Trân trọng cảm ơn Tổng Giám đốc Thaco Industries và chị Phan Thị Lựu đã mang đến một cuộc trò chuyện thu hút vừa rồi ạ.
Và trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe các hoạt động tại Thaco. Tham quan mua sắm tại Thisho Mall Sala dịp lễ Quốc khánh. Ngoài các lựa chọn du lịch dịp lễ này, khách hàng có thể đến với Thisho Mall Sala để tham quan và trải nghiệm mua sắm với nhiều ưu đãi đến từ các thương hiệu. Thông tin chi tiết vui lòng tham khảo thêm tại fanpage và website Thisho Mall Sala. Bế mạc hội thao Thisho 2023 kết sức mạnh nối thành công. Vào ngày 8 tháng 9 tại sân bóng đá khu thể thao Sala, thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra trận chung kết của các bộ môn đá bóng, trò chơi vận động và lễ bế mạc hội thao Thisho. Kính mời quý anh chị cùng theo dõi và cổ vũ. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast ngày hôm nay. Tập Thaco Podcast lần này được phát sóng vào ngày đầu tiên trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh của cán bộ nhân viên Thaco. Thay mặt những người làm chương trình, kính chúc quý lãnh đạo và quý anh chị có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ, an toàn. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng mythaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được các chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua một like, bình luận trực tiếp tại mythaco hoặc gửi câu hỏi trong một hỏi đáp trên trang ứng dụng mythaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.